Bộ phim này đang nổi đình đám trên khắp thế giới hơn một tháng nay, nó bùng nổ trên mạng xã hội cũng như tại các rạp chiếu. Sau đây là tóm tắt siêu phẩm này. Bộ phim nói về trò chơi khốn nạn nhất thế giới. 8 người này có điểm chung là đang nợ nần ngập đầu. Trong nợ nần, họ được đưa đến một lâu đài bí mật. Người quản trò nói rằng, ông chủ của họ không thiếu gì ngoài tiền, chỉ cần mấy người thắng được trò chơi, tiền sẽ mang về được. Có thể tính hàng tấn trò chơi, đầu tiên là trò chơi vòng đấu 8. Trong trò chơi này, có 8 cốc nước được mang ra, trong đó có một cốc chứa chất độc, uống vào sẽ lủng ruột và chết đau đớn vô cùng. Nhưng 8 người xa lạ này vẫn tỏ ra hứng thú vì phần thưởng. Vòng đầu tiên đã là 13 triệu đô la. Phải biết rằng, mỗi người đều đang có những khoản nợ khổng lồ. Từng người lần lượt lên chọn lấy một cốc, tỷ lệ chết chỉ có 1/8 mà thôi. Thắng ván này có thể tái sinh làm triệu phú, mọi người đều nghĩ rằng họ sẽ là người may mắn trong 7 người. Người phụ trách hô bắt đầu, đột nhiên một ông chú kêu ngừng lại. Hắn ta đề nghị ra một yêu cầu, kẻ cờ bạc này muốn đổi ly cho cô nữ sinh đối diện. Hắn tin rằng cô bé nhìn như người tốt chắc là may mắn hơn. Vị bác sĩ cũng đề nghị muốn đổi may mắn. Tên đầu hói cũng muốn nên hai người đổi cho nhau, nhưng họ không sợ, càng đổi càng đen hay sao chứ? Dưới hiệu lệnh của người quản trò, vì sinh một lần nữa, chúng ta cùng cạn ly. 8 người lần lượt nâng ly nước đổ vào mồm, ngay sau đó là sự im lặng chết chóc. 8 người đều âm thầm cầu cho người khác mau chóng phát độc. Quả nhiên nọc độc đã âm thầm lan tỏa trong cơ thể ai đó. Đột nhiên, một người đánh rơi cái dĩa, mọi người đều cho rằng đã có đáp án rồi. Không ngờ chỉ là đầu hói run tay làm rớt, nhưng trong lúc người quản trò trả lời thắc mắc của mọi người, đột nhiên khuôn mặt của vị bác sĩ bắt đầu co giật, cơ thể nhanh chóng mất khống chế. Ngã phật xuống đất, con vợ không cam lòng, nước nhìn đầu hói, có lẽ đang hối hận chính mình tự dưng lại đổi ly nước cho hắn ta. Cứ nghĩ rằng chứng kiến một kẻ bỏ mạng, mọi người sẽ sợ. Không ngờ rằng các con bạc lại vô cùng lạnh lùng, cái chết của người đàn ông không làm họ sợ hãi, từng người một nở nụ cười ma mị, điên cuồng, ăn mừng, nhảy múa điên dại. Vì mỗi người họ vừa nhận được 13 triệu đô, nhưng ly rượu độc chỉ là cấp độ đầu tiên của trò chơi khốn nạn này. Bởi cửa tiếp theo, cách thức chơi sẽ càng tàn nhẫn. Không có cách tính toán nào mà hoàn toàn do may mắn mà thôi. Xác của ông bác sĩ được họ mang vào kho lạnh, ở đó, ông Lạc ném thẳng xuống một cái hố sâu đến vô tận. Nhưng đáng ngạc nhiên là trò chơi này còn có chút nhân tính. Họ không bị ép phải chơi tới cùng. Sau mỗi vòng, họ đều có thể mang tiền về luôn để trả nợ. Số tiền còn lại cũng còn dư kha khá. Mỗi người sau khi nhận một cục thì vô cùng mừng rỡ. Nhưng con bạc nợ nhiều nói chỗ này chưa đủ trả nợ. Để sống sung sướng cả đời, họ sẽ phải chơi tiếp. Tất cả đều nghĩ mình là người may mắn. Ai cũng muốn chơi thêm một ván. Riêng bà béo ngày xưa chơi lô đề nghiện ngập. Số tiền này đã thừa trả nợ. Nên muốn về, người quản trò đồng ý, cô ta có thể rời khỏi trò chơi. Sự ra đi của bà béo đã bớt đi một đối thủ. Cả 6 người còn lại thắc mắc hỏi rằng, rốt cuộc chơi đến cuối. Họ sẽ nhận được bao nhiêu tiền thưởng? Người quản trò lúc này mới thông báo. Theo cách tính, 6 người là 600 triệu đô. Chi phí phục vụ trò chơi hết 60 triệu. Bà béo đã mang 13 triệu về. Vậy, tiền của người chiến thắng cuối cùng lên tới 527 triệu đô. Ai nghe xong cũng kinh ngạc vãi cả đái. Tính ra, tiền Việt nó hơn 10 mấy nghìn tỷ đồng. Đang lúc mọi người vui sướng, đột nhiên bà béo quay lại muốn tiếp tục trò chơi. Cô ấy nói, tiền thưởng mới là chủ yếu. Nghiện lô đề cũng không đơn giản tí nào. Xem ra, hai từ con bạc cũng chưa đủ lột tả được cô ta. Tay cờ bạc lúc này cảm thấy khó chịu bởi sự trở lại của cô ta sẽ ảnh hưởng đến giải thưởng của chính mình. Người quản trò để thúc đẩy tinh người chơi với số tiền thưởng lên 630 triệu. Người chơi lập tức phấn khích hơn khi nghe điều này, cứ như thể chính mình thực sự sẽ sống đến cùng làm vậy. Sau vòng 1, mọi người được về phòng nghỉ. Cô nữ sinh tâm sự, mình làm tay vịn bị chủ quán ép ký giấy nợ 200 triệu, chắc phải cố gắng chơi thêm ít nhất 3 vòng. Anh sinh viên thì chơi phải mấy app tài xỉu, sau lại dính vào mấy app vay tiền online. Vay 10 triệu mà cả gốc cả lãi đã lên đến 200 tỷ, giờ nhất định cũng phải chơi tới cùng. Rất nhanh cửa chơi đáng sợ thứ hai đã đến. Họ băn khoăn, tại sao mỗi người lại được một cái gối? Cho đến khi người quản trò mang ra một chiếc hộp chia cho mỗi người một gói màu vàng. Tất cả đã bị sốc khi mở nó ra, hóa ra bên trong là khẩu súng lục. Trò chơi này được gọi là dao led của người Nga. Quy tắc là mỗi súng chỉ có một viên đạn.
Sau khi lên đạn, phải tự dí vào thái dương của mình, bóp cò. Chức năng của gối là đặt ở giữa đầu và họng súng, tránh các vết máu, bắn tung tóe ra sàn. Mọi người kiểm tra, quả nhiên mỗi súng đều có một viên đạn. Sau khi quay vòng vòng thì chả biết nó xoay đi đâu. Lúc này, ông Hói mới bắt đầu nghi ngờ và hỏi rằng nếu nhiều người cùng bắn đạn thì quản trò sẽ xử lý ra sao. Tuy nhiên, câu trả lời lại đầy tàn nhẫn khi cho rằng nếu nhiều người chết cùng lúc thì sẽ tốt cho người còn sống. Cô học sinh bất ngờ đề nghị đổi súng với chú nghiện cờ bạc, nhưng ông nghiện cờ bạc đã nhanh tay đổi trước và khiến đầu hói cảm thấy tủi thân. Chị giáo viên đầy lòng nhân ái đề nghị đổi với đầu hói, nhưng quản trò lại ra lệnh cho tất cả các con bạc cầm súng và bắt đầu vào trò chơi này. Trò chơi trở nên đáng sợ khi những người chơi bóp cò lên áp vào sò. Không khác gì dựa cột ở Việt Nam, những người vốn rất muốn chết cũng bắt đầu sợ hãi. Người quản trò đếm ngược 3, 2, 1 và bắn súng. Mặc dù phát đạn đầu tiên chưa có ai phải chết, nhưng quy tắc của trò chơi là phải có người chết thì mới dừng lại. Quản trò lại ra lệnh cho tất cả tiếp tục chơi, và sự sợ hãi tăng lên rất nhiều lần. Lần thứ hai, vẫn chưa có ai chết, nhưng đầu hói đã quá sợ mà vãi đã ra quần. Một số người vẫn hưng phấn, nhưng hầu hết mọi người đều sẵn sàng hy sinh bỏ mạng vì tiền thưởng quá lớn. Cuối cùng, tiếng nổ vang lên, 7 người đều đã sợ đến ỉa ra quần, nhưng người bỏ mạng lại là nữ giáo viên vừa đổi súng với đầu hói. Người quản trò chúc mừng 6 người còn lại, lần này nụ cười của đám người chơi còn biến thái hơn, chỉ có nữ sinh tay vịn là có chút thương cảm. Xem chừng ai đổi với đầu hói đều đã bị chết. Xác của giáo viên lại được đưa đến cái hố xả rác của tòa lâu đài, kèm theo hợp đồng chơi sẵn sàng bỏ mạng sau vòng 2. Quản trò mang tiền đến cho mọi người. Giáo viên chết mỗi người lại được chia thêm 17 triệu tiền cọc, tiền to càng làm lóa mắt mọi người. Tiền là cái gì mà sao hấp dẫn thế? Thứ lúc này, nữ thư ký mới kể về đời mình. Hóa ra, ngày trước cô bị tên sếp đều cáng lợi dụng. Hắn để cô đứng tên hợp đồng, một món nợ khổng lồ. Giờ cô nhất định phải kiếm thật nhiều tiền để trả thù hắn. Phía tên nghiện cờ bạc thì bàn với đầu hói rằng, sau mỗi vòng chơi, người quản trò lại đi lấy tiền ở đâu đó. Có vẻ ở lâu đài này có cả núi tiền mặt, chi bằng cả hai cùng liên thủ tìm cơ hội cướp tiền. Mà không hề biết họ đều bị người bí ẩn theo dõi. Tất cả đều được quan sát và nghe lén khắp nơi, ngay sau đó đồng hồ đánh tiếng cửa thứ 3 bắt đầu. 6 người chơi được dẫn đến hồ bơi trước mặt, chính xác có 6 bồn nước cho mỗi người. Quy tắc là mỗi người chọn một vị trí, đóng nắp, nín thở dưới nước. Thời gian nín thở càng cao, tiền thưởng càng nhiều. Đến khi không thể nín nổi thì mở cửa lên để thở, nhưng trò chơi cá cực mạnh. Sống làm sao có thể đơn giản như thế? Trong 6 cái, có một cái không thể mở ra. Phải biết rằng chết vì ngạt nước là cực kỳ thống khổ. Tất cả mọi người sợ hãi hiện lên khuôn mặt. Chỉ có bà béo là không giấu được sự phấn khích của mình. Ngay lập tức, tiến lên quan sát. Trước nhất, người quản trò nói, ai nín thở lâu nhất sẽ được bonus thêm 10 triệu. Sau đó, nở một nụ cười quỷ dị vô cùng. Nữ sinh nói, xem người khác chết vui thế, hay sao kẻ bí ẩn. Đúng là ác quỷ, người quản trò mới trả lời rằng. Chẳng phải vài ngày trước các người nhất định muốn chết hay sao? Chính ngài bí ẩn đã đưa các người trở về từ cõi chết. Cùng lúc này, bà béo chỉ cái cuối cùng cho nữ sinh. Nữ sinh ngây thơ tin tưởng bà béo ngoan ngoãn nhảy xuống. Bà béo thấy vậy cũng liền nhảy xuống. Cái số 1 là việc chọn lựa, lúc này vô cùng đau đầu. Bởi sống chết hay không, đều do lựa chọn. Tên nghiện cờ bạc hỏi người quản trò, nếu là ông, sẽ chọn vị trí nào? Người quản trò nói rằng, thông thường đi vệ sinh, ông ta sẽ chọn cái gần nhất. Mà vừa nói xong, tên cờ bạc lập tức chọn theo ông. Anh ta giải thích sự lựa chọn của mình và nó đã đúng. Nhưng tên nghiện cờ bạc vẫn chọn cái số 2. Anh sinh viên tiến lên chọn cái số 5 gần nữ sinh. Lúc này chỉ còn lại nữ thư ký và ông đầu hói. Ông đầu hói sợ nên nhường thư ký chọn trước. Cuối cùng, chỉ còn một cái may rủi dành cho ông ta. Người quản trò ra lệnh cho 6 người chơi cùng lúc lặn xuống nước và đóng nắp. Từng người đều cố gắng nín thở thật lâu nửa phút sau. Nhiều người bắt đầu cảm thấy khó chịu và sau 1 phút, tên cờ bạc không chịu được nữa và ngoi lên, điều đó đồng nghĩa với việc anh ta đã sống. Tuy thua cuộc nhưng anh ta cũng đã sống. Phía bên dưới còn 4 người nữa, anh sinh viên cũng không nhịn nổi mà ngoi lên. Tiếp theo nữ sinh cũng không chịu được nhưng dù sao cô cũng sống rồi. Hiện tại chỉ còn ông đầu hói và thư ký không nhúc nhích, điều đó có nghĩa là một trong hai sẽ bị chết ngạt. Cuối cùng,
Nữ thư ký may mắn đã mở được nắp, cố gắng hít thở như chưa bao giờ được thở. Rõ ràng ông đầu hói chính là kẻ xui xẻo, chỉ nghe thấy một vài tiếng đập từ bể nước của anh ta. Sau đó vài giây chả còn âm thanh nào nữa. Trò chơi cực mạnh và đúng là tàn nhẫn vô cùng, bởi không một ai đồng cảm với người đã chết trước tiền thưởng 600 triệu. Nhân tính đã bị dập tắt hoàn toàn. Ông đầu hói chết để lại cho mỗi người thêm 5 triệu 9. Nhưng họ đang vui vẻ quá sớm bởi đây chỉ là cấp độ thứ 3 của trò chơi. Các cấp độ tiếp theo thậm chí còn ác liệt hơn nữa. Họ hoàn toàn không có bất kỳ thủ thuật hay cách tính toán nào. Chẳng gì có thể đảm bảo ai là người sống sót, bởi càng ít người thì tỷ lệ chết sẽ càng cao hơn. Nhưng đột nhiên, bên ngoài có người gọi cửa, anh ta giới thiệu mình là cảnh sát, khiến ai nấy đều kinh ngạc vô cùng. Người quản trò hết cách chỉ đành mời 2 người vào trong. Sau đó nói dối 5 người chỉ là nhân viên phụ việc hiện tại của lâu đài. Cảnh sát đưa cho họ ảnh nữ giáo viên mất tích, tất cả đồng loạt lắc đầu nói không biết cô ta. Nhưng cảnh sát một mực khẳng định có người đã thấy giáo viên đi vào lâu đài. Nữ sinh lo lắng vội giấu đi con búp bê của giáo viên. Cảnh sát nghi ngờ liền tiến lại hỏi dò, thậm chí còn cúi xuống gầm bàn để xem có gì dưới đó. Rất may búp bê đã được nữ sinh giấu đi rồi. Vì không có bằng chứng, anh ta bỏ đi. Bất ngờ, nữ cảnh sát nói có vệt máu dưới đất, chính là máu của nữ giáo viên lúc bị bắn vào đầu. Người quản trò vội vàng đánh lạc hướng. Đó là vết máu một nam nhân viên vô tình bị ngã để lại chưa kịp lau. 2 cảnh sát không nghi ngờ, cứ vậy bỏ qua cho họ. Hóa ra con búp bê lúc nãy nữ sinh kịp thời đẩy sang cho bà béo kia. Người quản trò lúc sau đang dọn phòng bất ngờ phát hiện chuông điện thoại giấu trong sách của ông hói đã chết. Ông nhấc điện thoại lên nghe liền biết chi tiết. Các trò chơi đã bị đầu hói tiết lộ ra ngoài. Cùng lúc này, tay cờ bạc đang đi dò xét hắn nhận ra khắp nơi đều lắp camera. Chợt phát hiện ra một lối đi có biển cấm vào. Không ngần ngại lập tức đi vào trong đó. Cuối cùng, một tiếng động khiến ông ta giật mình, quay đầu lại mới phát hiện nữ sinh cũng đang ở đây. Nữ sinh nói, muốn hỏi ông ta một chuyện, rốt cuộc là có bao nhiêu tiền ở lâu đài này. Cô cũng muốn lập team ăn trộm cùng hắn. Cảnh quay chuyển sang toàn cảnh lâu đài lúc này. Mọi người mới mường tượng được mức độ lớn của nó. 3 người còn lại đang tán phét ở bên ngoài. Họ cũng méo hiểu sao 3 ngày trước còn muốn chết. Bây giờ nhờ ngài bí ẩn, họ lại ham sống đến mức như vậy. Phía trong, nữ sinh và tay cờ bạc ngồi với nhau. Nữ sinh nhớ lại người quản trò có vẻ lấy tiền từ trong bếp. Tay cờ bạc phải tắt nguồn điện để tắt camera. Còn người quản trò, cô nữ sinh sẽ tự xử lý. Tay cờ bạc cũng sốc trước sự lạnh lùng của nữ sinh kia. Vòng chơi cấp 4 thú vị hơn đang đến. Bất ngờ, nhà tài trợ mời đến một người chơi bí ẩn. Kẻ được coi là may mắn hơn cả thần rùa Hồ Gươm. Anh ta đã 3 lần liên tiếp giành được giải thưởng. Cuối cùng, người quản trò nói, anh ta chính là kẻ bí ẩn gọi điện hướng dẫn cho anh hói. Vì vòng 3, anh hói chết, nên anh ta cảm thấy có lỗi và muốn đến chơi để phục thù cho anh hói. Nhưng người có thể trải qua 3 cửa tử như anh ta vẫn sống. Hoặc là quá ăn may, hoặc là có kỹ năng hơn người bình thường. Nghĩ đến đây, mọi người chơi đều phản đối việc anh ta tham gia. Ai ngờ anh đeo kính mở ra một bịch tiền lớn, cũng là một phần tiền anh ta thắng được trước đây, khiến ngân sách của trò chơi nhân lên rất nhiều lần. Rất nhanh chóng, người chơi đều bị tiền thưởng đả động. Sau khi nhóm họp một hồi, mọi người nhận ra nếu cho anh ta tham gia, vừa có thêm tiền mà tỷ lệ chết sẽ giảm đi. Nữ sinh có chỉ số IQ cao nhất liền nói rằng, người đàn ông này có rất nhiều kinh nghiệm thi đấu, chúng ta hãy để ý đến chuyển động của anh ta để điều chỉnh lựa chọn của mình. Không chừng có thể qua cửa. Nghe đến đây, mọi người lập tức đồng ý. Rất nhanh chóng, vòng chơi thứ 4 bắt đầu. Mọi người được dẫn tới căn phòng có 6 chiếc ghế, mỗi người sẽ lựa chọn một cái bất kỳ. Nhưng một trong số chúng có dòng điện hơn 100 ampere. Người chơi không may sẽ bị điện xuyên từ đầu đến đít, chả khác gì cho tử hình ghế điện của tử tù Tokuda. Đề nghị anh đeo kính lựa chọn ghế trước. Anh ta hơi do dự vì 3 lần trước không có trò này. Nhưng mọi người liên tục hối thúc anh ta, đành đi một vòng quan sát cẩn thận sau đó chọn một cái, rồi ngồi lên trên ngay lập tức. 5 người còn lại chơi oẳn tù tì. Người thắng có thể đến đổi với anh đeo kính. Kết quả, Tokuda thắng muốn đến đổi ghế với anh ta. Không ngờ, mắt kính ấy vậy mà lại nhường. Thật anh ta vẫn luôn tự tin vào vận may của mình. Đứng hẳn lên, nhường quyền chọn dành cho người khác. Nữ thư ký tiến lên chọn cái ghế đầu, bà béo cũng xông lên chọn vào cái cuối. Anh sinh viên cũng chọn xong,
Rồi cuối cùng anh đeo kính nhường luôn cho cả cô nữ sinh được chọn. Nữ sinh nói, nghề tay vịn bị quản lý đánh đập suốt ngày, xem chừng ngồi ghế điện, cũng chả đáng sợ, thế là nhường cho mắt kính lên, chọn cái ghế số 3 cuối cùng. Nữ sinh ngồi nốt ghế còn lại. Người chơi phải đi chân trần. Còn quản lý bên này thì sẵn sàng để bật automat, nhưng ông chưa đóng vội, mà cho mọi người nói lời cuối cùng. Khiến thư ký tức giận đóng thì đóng mẹ đi. Còn nhấp nhả làm gì cho nó sốt ruột. Người quản trò lấy đà đóng điện, cả 6 người sợ vãi linh hồn. Quản trò sập công tắc đèn, bắt đầu nhấp nháy dòng điện hàng trăm ampere đang truyền qua một trong 6 người. Một cánh tay người chơi nào đó đã rơi xuống, cầu dao, được cắt. Căn phòng đầy khói khét lẹt. Sự im lặng chết chóc bao trùm căn phòng. Anh chàng đeo kính mới tham gia, đôi chân đã đen xì vì cháy điện. Người quản trò chúc mừng mọi người. Cả nhóm cảm thấy tốt hơn là đừng quá tự mãn. Anh ta chọn đúng ghế đầu nhưng lại nhường nó cho Tokuda. Tokuda đúng là đã được cứu một mạng qua cửa này. Đa phần mọi người đã đủ trả nợ, chỉ có Tokuda nghiện cờ bạc. Gái gú nên vẫn còn phải kiếm thêm. Ấy vậy mà tất cả đã chọn ở lại, tiếp tục chơi đến cùng. Nữ thư ký nhìn hiền mà cũng tham lam đến ớn, ngay cả sinh viên vô thưởng vô phạt cũng vậy. Sau vòng 4 người, quản trò lại mang ra một xe tiền, mỗi người được thưởng thêm 28 triệu. Cầm cục tiền lớn, mắt ai cũng sáng bừng bừng. Mùi tiền mới ôi sao mà nó thơm, chẳng có nước hoa nào lại hấp dẫn được như vậy. Quản trò nói anh sinh viên và cô nữ sinh có thể cầm tiền về nhà. Thấy cậu sinh viên có vẻ tham lam, vẫn muốn ở lại. Người quản trò liền thúc giục, hãy mau về làm lại cuộc sống. Sinh viên lại tự trăn trở về mục đích cuộc đời. Trở về nhà, tôi cảm thấy cuộc đời vô vị, chỉ có ở đây tôi mới cảm nhận được niềm cảm hứng sống. Nghe sinh viên nói, Tokuda rất đồng tình. Quản trò cũng đành mặc kệ, cho phép anh ở lại bất ngờ. Thấy cô nữ sinh, cũng vẫn muốn chơi, em sợ về nhà ngứa nghề, em lại đi làm tay vịn. Em muốn kiếm thật nhiều tiền để còn chuyển đến Việt Nam, thấy chẳng có ai muốn rời cuộc chơi chết chóc này. Người quản trò đành tuyên bố vòng sau sẽ vẫn còn đủ cả. Giữa giờ chơi, mọi người về hết phòng nghỉ ngơi, riêng chỉ cô thư ký ngồi lì ở lại đợi khi người quản trò ra, cô mới nói chuyện riêng. Hóa ra, quản trò là bác của cô thư ký. Đã lâu không gặp, cô gái hỏi bác có gợi ý gì cho cô vòng sau. Nhưng người bác chỉ nhìn thương cảm, rồi quay người rời khỏi. Nữ sinh 16 tuổi đang ở phòng riêng của Tokuda thấy nữ sinh có vẻ nham hiểm. Tokuda mới hỏi cô đã có kế hoạch gì để mà trộm tiền. Nữ sinh mới phân tích khắp nơi đều là camera. Vậy điều quan trọng trước mắt là phải tìm được phòng điều khiển. Vừa nói vừa ngồi sát cạnh gạ kèo Tokuda, nhưng thấy nữ sinh nham hiểm, nên Tokuda cũng rất cảnh giác. Cùng lúc này, cảnh sát đã quay trở lại bên ngoài. Họ nhận được tố cáo có nhiều người vào đây nhưng không ra nữa, còn mang ra một tập ảnh những người từng vào mà mất tích. Lão quản gia bắt đầu lúng túng, đành nói phét rằng mình vừa mới đến đây nhận việc được vài ngày. Còn ông chủ đang đi nước ngoài du lịch, cứ như vậy, ông than phiền cảnh sát đừng quấy rối ông nữa. Hai cảnh sát không có giấy khám xét, lại đành bỏ về, nhưng cuộc nói chuyện vừa rồi, tất cả đều bị cậu sinh viên theo dõi rất nhanh. Đồng hồ đã điểm cửa thứ 5, sẵn sàng người chơi lần này tập trung hết tại phòng ăn. Trước mặt người chơi là một nồi nấm đầy rất ngon miệng, nhưng trò chơi cực mạnh, làm gì cho bạn cơ hội thưởng thức. Quản trò nói, một trong số chúng là nấm độc. Quy tắc là mỗi người chọn một loại nấm trong nồi, nhưng không phải để mình ăn, mà là cho người khác ăn. Ai ăn phải đương nhiên sẽ chết. Người chơi bốc thăm bằng bài tây, chọn thứ tự trước sau, từng người cầm thăm rồi bốc một con bài, nữ sinh bốc được con át phải đi. Cuối cùng, Tokuda bốc được con ca cơ, tưởng là được đi trước. Ai ngờ thư ký bốc được ca bích lại còn to hơn. Người được chọn nấm độc cho người khác ăn đầu tiên là nữ thư ký. Thứ tự lần lượt còn lại dành cho 4 người. Thư ký bước lên chọn nấm tím, nghĩ rằng giống với nấm độc, rốt cuộc chỉ có độc giết chết người khác mới có cơ hội sống cho mình. Sau đó, đưa cho người mình ghét nhất là Tokuda. Tokuda nghĩ trong bụng quả này chết chắc rồi. Tiếp theo, tiến lên chọn nấm. Anh thắc mắc, nấu chung thế này không sợ nấm lây độc cho nhau sao? Quản trò mới nói, nấm độc này khi nấu không phai ra nước. Tokuda liền chọn luôn nấm màu đỏ. Tiện tay đưa luôn cho cậu sinh viên. Miệng còn nói trước, cậu ngon miệng không giống người khác. Cậu sinh viên tốt bụng không muốn ai chết vì mình. Vì vậy, cậu đã chọn một loại nấm nhìn không giống nấm độc nhất và quay lại liền đưa cho nữ thư ký, vì muốn cô sống cuối cùng. Lúc này chỉ còn lại nữ sinh và dì béo. Vậy là cả hai chỉ có thể chọn cho nhau,
nhưng điều họ không ngờ tới là Béo vốn quý nữ sinh như con cô. Nghĩ nữ sinh học giỏi sẽ biết loại nấm nào có độc. Bà Béo hỏi nữ sinh chỉ cho bà loại nấm không độc để bà tặng cho nữ sinh. Bà già rồi có chết cũng không đáng tiếc. Bà Béo muốn nữ sinh tiếp tục sống và hoàn thành việc học của mình. Nữ sinh nghe xong cảm động đến rớt nước miếng, lập tức chỉ cho bà Béo loại nấm màu cam có vẻ là nấm độc, nhưng đang khi nữ sinh lau nước mắt nước mũi, chợt phát hiện ra loại nấm độc vừa nói đã đặt trước mặt mình. Lúc đó cô mới biết bà Béo không thể tin nổi, trò chơi ở vòng này đã vạch trần được lòng dạ con người. Nữ sinh hối hận thì đã quá muộn, vừa khóc vừa gắp lại nấm còn lại cho bà Béo kia. Bà Béo vẻ mặt mãn nguyện, ngay khi người quản trò ra hiệu lệnh, mọi người lập tức ăn. Nữ sinh phải ăn nấm độc mình lựa chọn, mà rớt nước mắt. Các người chơi khác đã ăn nấm trong bát mình, vì nấm độc 4 giờ sau mới có tác dụng nên mọi người được về phòng nghỉ. Bà Béo thì vui sướng vì nghĩ mình sắp được thêm rất nhiều tiền. Còn nữ sinh đau khổ không ngừng khóc lóc. 4 giờ sau, mọi người đều tập hợp lại khán phòng. Nữ thư ký tốt bụng sơn cho nữ sinh bộ móng tay màu đỏ, thật không tệ. Khi có thể lên thiên đường một cách đẹp đẽ như này. Ngay khi mọi người đang chờ đợi nữ sinh phát độc, bất ngờ lại xuất hiện một đảo ngược. Bà Béo bên cạnh bỗng đỏ bịch xuống, ngay sau đó hụt hơi đau đớn ngã quật xuống sàn. Nhìn dì Béo vùng vẫy trong tuyệt vọng, nữ sinh lúc này mới lộ rõ bộ mặt tàn ác. Cô ta hét lên, bà bị lừa rồi. Sự nham hiểm của nữ sinh đúng là khiến người khác phải rợn tóc gáy. Tokuda cùng anh sinh viên chở xác bà Béo mang đi. Hai người chưa hết bàng hoàng về nữ sinh tay vịn. Phía bên trong thư ký nói, nữ sinh giống như ác quỷ. Cô ta liền thẳng thắn thừa nhận rằng dù có sẽ phải giết tất cả người chơi để chiến thắng. Cô ta cũng sẽ làm vậy. Hai người trở về nghe thấy thì tức giận lắm trong lòng, bắt đầu cực kỳ ghét nữ sinh. Người quản trò lúc này xuất hiện, bà Béo chết để lại phần thưởng cho mỗi người hơn 20 triệu. Ngay lập tức một đống tiền lại được mang ra chia cho mỗi người. Nữ sinh lúc này muốn ném đi dây chuyền mà bà Béo tặng. Tokuda tức giận nói, con quỷ cái. Nữ sinh đáp lại chỉ là cười mỉa khinh người. Ông định lao lên đánh tiếp làm mọi người cản lại. Nghỉ giữa giờ mọi người lại chia nhau về phòng nghỉ ngơi. Đột nhiên bị cảnh sát lại đến một lần nữa. Anh ta cẩn thận quan sát vệt máu trên sàn nhà. Trong lòng dường như đã hiểu ra được gì đó. Quản gia lúc này ra nói chuyện cùng, mới phát hiện hóa ra anh ta cũng đang nợ một khoản rất lớn. Cảnh sát nói tất cả những người đến đây và mất tích đều đang nợ nhiều. Tôi biết ở đây đang chơi trò chơi cực mạnh. Quản gia nghe xong chỉ đành gật đầu còn hỏi cảnh sát muốn bao nhiêu tiền để giữ bí mật. Cảnh sát chưa nói mà uống một ngụm trà, quản gia liền nói, ngươi không sợ trà có độc hay sao? Chưa ngươi đến đây một mình, ta sợ gì mà không hạ độc ngươi? Câu nói khiến cảnh sát chột dạ, giơ tay lên bóp cổ. Cũng may ông già chỉ đùa cho vui, trực tiếp hỏi bao nhiêu tiền thì đủ. Không ngờ vị cảnh sát không nói số tiền, miệng lại nói nhỏ muốn trực tiếp tham gia trò chơi. Cùng lúc này, Tokuda lại đi thăm dò. Anh ta, cẩn thận di chuyển tránh camera phát hiện, nhưng không may, đã vào tầm nhìn của một camera. Tokuda dựa lưng vào tường, không ngờ đằng sau lại có một mật thất mở ra. Còn vợ của anh ta lập tức đi vào trong đó. Cùng lúc này, chuông đồng hồ đã điểm, mọi người tập hợp để chơi vòng chơi tiếp theo. Đợi mãi không thấy Tokuda xuất hiện. Mọi người thắc mắc thiếu người liệu trò chơi có hủy hay không. Nhưng quản trò nói trò chơi vẫn tiếp tục, mà cửa này là đáng sợ nhất trong tất cả các cấp. Vì Tokuda vắng mặt nên anh ta bị thải loại. Để bù vào chỗ trống, ban tổ chức thêm người chơi mới, nữ thư ký lập tức nhìn ra ông này là cảnh sát trước đó, đã đến khách sạn. Mọi người thắc mắc cảnh sát sao lại đến. Anh ta nói cảnh sát Nhật không được tham nhũng, nên nghèo, dính vào trái phiếu doanh nghiệp nên đã vỡ nợ. Người quản trò mở đạo cụ trong vòng này là các cửa sổ. 4 người chơi tương ứng với 4 cánh cửa. Khi chơi, mỗi người sẽ vào thò đầu ra ngoài cửa sổ. Trong đó, một cửa sổ bên trên sẽ có máy chém lớn. Ai không may mắn, lập tức sẽ bị cụt đầu. Người chơi nghe xong đều sợ hãi trước cách chết này. Chỉ có nữ sinh không giấu nổi sự hào hứng, cô tung tăng đi đến chọn luôn cánh cửa thứ nhất. Đang ngày kinh, nên cô nghĩ rằng vận khí của mình đang đỏ. Anh sinh viên liều mình chọn cửa sổ ngoài cùng. Bây giờ chỉ còn 2 cửa ở giữa cho thư ký và cảnh sát. Hai người đồng thời chọn trúng một cửa. Họ quyết định oản tù tì để phân định thắng thua sau 30 phút chơi mệt nghỉ, nữ thư ký đã thua cuộc. Anh cảnh sát được quyền chọn cánh cửa chết của mình. Thư ký đành đi về phía cửa sổ duy nhất còn lại. Người quản trò yêu cầu mọi người sẵn sàng.
4 người chơi lần lượt thò đầu ra ngoài cửa sổ, nói cái chết đáng sợ, chẳng bằng cảm giác chờ chết mới là đáng sợ nhất. Anh sinh viên sợ đến thọt cả lên cổ mất rồi. Để giảm căng thẳng, người quản trò tiến ra bật nhạc. Có chết cũng nên mang theo lãng mạn xuống dưới suối vàng. Mọi người lần lượt thò đầu ra cửa sổ lần nữa. Người quản trò đếm ngược từng tiếng đếm khiến 4 người giật mình. Ngay khi công tắc được ấn, máy chém ầm ầm rơi xuống. Ngay sau đó là sự im lặng đến mức đáng sợ. Anh sinh viên ngã xuống sàn, mặt cắt không còn giọt máu. 3 người còn lại vẫn đứng lặng như tờ, sau đó nữ thư ký cũng ngã nhào xuống đất. Bên trên chỉ còn cảnh sát và cô nữ sinh cuối cùng. Khóe miệng của cảnh sát nhếch lên, anh ta đã sống rõ ràng. Chỉ có nữ sinh tay vịn là đứng im bất động. Quả nhiên ứng với câu nói trước đó của cô đem theo, móng tay đẹp đẽ, kiếp sau vẫn làm tay vịn. Người quản trò tuyên bố các người là người chiến thắng. Đầu nữ sinh nằm dưới sàn nhà trên mắt còn giọt lệ. Cảnh sát và anh sinh viên lại mang xác của cô đi vứt. Quản gia từ từ xuất hiện phía sau, mang theo cái đầu nữ sinh. Tất cả lại được vứt xuống hố trượt rác của lâu đài. Cậu sinh viên trở về, người vẫn còn thơ thẩn nhớ lại cảnh ông quản gia xách cái đầu nữ sinh mà dùng mình. Thư ký nhân tiện trêu đùa ước gì được nhìn thấy cảnh cái đầu rớt xuống. Anh sinh viên tỏ vẻ là người tốt, cảm thấy ghê tởm nhưng nữ thư ký mới nói đừng giả vờ nữa. Rốt cuộc chính tay chúng ta đã giết 6 người cùng chơi. Viên cảnh sát đi đến, vội núp vào để nghe lỏm câu chuyện. Nữ thư ký tay cực thính vẫn biết anh ta ở đó. Sau vòng 6 quản trò mang ra một xe tiền như những lần trước, vòng này mỗi người được thưởng thêm tận 72 triệu đô. Nữ thư ký nợ nhiều nhất, giờ cũng đã thừa trả nợ. Quản gia hỏi có ai muốn về hay không, thư ký liền nói chơi đến cùng. Cậu sinh viên thì vẫn giữ quan điểm ở đây mới cảm thấy cuộc đời ý nghĩa. Anh cảnh sát nhận 72 triệu, nhưng vẫn còn nợ 92 triệu. Chắc chắn anh sẽ ở lại chơi tiếp vòng nữa. Lát sau quản gia muốn về, nhưng cậu sinh viên cùng nữ thư ký đề nghị đi tìm Tokuda. Họ muốn chính xuất camera để tìm anh ấy. Quản gia liền nói phải xin phép người bí ẩn, kỳ lạ thay người bí ẩn lại rời màn hình để đi đâu đó. Quản gia được phép cho mọi người vào xem camera. Rất nhanh nữ thư ký đã phát hiện ra tung tích, nhưng khi xem kỹ đoạn video, thư ký phát hiện nó đã bị xóa đi một đoạn. Đương nhiên có thể do kẻ bí ẩn xuất hiện nên đã xóa nó. Quản gia thấy vậy lập tức đuổi hết mọi người ra ngoài. Nữ thư ký rất tinh ý đi đến chỗ camera mà Tokuda xuất hiện. Bất chợt thấy quản gia vác chổi lau nhà đến đây, ông cứ vậy đi vào căn hầm bí mật. Thư ký lập tức tiến đến theo sau vào trong, phát hiện rất nhiều lối đi khác nữa. Bất chợt quản gia gọi, khiến cô giật mình. Cũng may vì là bác cháu nên không trách cô. Chỉ than phiền cháu mau ra ngoài để ông làm việc. Nhưng bất ngờ khi mở kho lại thấy xác Tokuda trong đó. Anh ta bị đâm một dao từ phía sau lưng. Thư ký nhìn thấy tay không ngừng run cầm cập nhưng vị quản gia vẻ mặt lại vô cùng lạnh lùng. Có lẽ do ông đã chứng kiến quá nhiều cái chết, ông tiết lộ đã có hàng trăm cuộc chơi cược mạng ở đây. Nhưng đây cũng là lần đầu có người chơi bị giết như vậy. Quản gia yêu cầu cháu gái giữ bí mật đến khi kết thúc trò chơi. Nói xong, hai người rời khỏi rất nhanh. Đồng hồ điểm vòng chơi thứ 7 đã tới. 3 người được dẫn vào căn phòng cổ. Trên bàn là chiếc nỏ thần. Trong đó đã để sẵn một mũi tên chết chóc. Mỗi người sẽ chọn ghế ngồi quanh bàn, rồi thắt dây an toàn lại. Sau đó xoay tròn chiếc nỏ trên bàn. Mũi tên hướng về ai, người đó sẽ bị bắn. Thư ký sợ bắn lủng bụng, bao giờ mới chết. Quản gia nói yên tâm vì nó sẽ được bắn thẳng vào tim. Khi thư ký và cảnh sát đau đầu không biết chọn ghế nào, cậu sinh viên đã nhanh chân chọn một ghế. Hiện tại đến lượt cảnh sát cũng chọn một ghế sẵn sàng. Cuối cùng, chỉ còn thư ký chọn đại một vị trí. Lúc quản gia chuẩn bị tuyên bố bắt đầu, bất chợt cảnh sát lại muốn đổi sang ghế cạnh sinh viên. Người quản trò thấy vậy, giương nỏ ngay sau đó, thò tay quay chiếc nỏ vòng vòng. Ai cũng sợ vãi đái, mũi tên sẽ quay về phía bản thân. Nỏ thần cứ vậy quay mãi, cuối cùng lướt qua mấy người, bắn vào chiếc ghế trống không. Nó chính là chiếc ghế mà viên cảnh sát vừa đổi. Thật đúng là may vãi cả nồi. Người quản trò tiếp tục lấy mũi tên cho vào trong nỏ, nhưng chưa kịp chơi, anh cảnh sát lại muốn đổi sang cái ghế vừa rồi. Chắc hẳn anh ta tin rằng mũi tên sẽ không bắn lại chỗ cũ, nhưng cuộc đời đâu có như là trong game. Quản gia tiếp tục quay chiếc nỏ lần nữa, khoảnh khắc chờ đợi chỉ vài giây mà dài vô tận. Không khác gì cảm giác bước lên pháp trường. Anh cảnh sát tự tin hơn, hớn hở, mũi tên chậm chậm quay qua anh ta, không ngờ nó quay thêm một vòng,
bắn trúng viên cảnh sát này. Mũi tên trúng tim khiến anh chết ngay tức khắc. Quản trò tuyên bố chiến thắng thuộc về hai người, nhưng lần này họ không còn cười nữa, bởi vòng tiếp theo, người chết sẽ là một trong số họ. Vòng 8, hai người sẽ chơi trò gì? Còn bao nhiêu bất ngờ của kẻ bí ẩn đứng sau? Các bạn đăng ký kênh để theo dõi nốt những tập cuối nhé. Bye bye.